Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Adore 2013 do đạo diễn Anne Fontaine chỉ đạo là một bộ phim tâm lý gây nhiều tranh cãi dựa trên tiểu thuyết The Grandmother của Doris Lessing. Bộ phim lấy bối cảnh tại bờ biển Úc tuyệt đẹp, xoay quanh câu chuyện phức tạp và nhạy cảm giữa hai người bạn thân Liv và Rod cùng hai người con trai của họ Ian và Tom. Khi hai người phụ nữ này nảy sinh mối quan hệ lãng mạn với con trai của người kia, tình bạn, gia đình và những chuẩn mực đạo đức đều bị thử thách. Phim có sự tham gia của các diễn viên Naomi Watts, Robin Wright, Xavier Samuel, James Fredville, và sau đây là nội dung cốt truyện của bộ phim. Bộ phim mở đầu bằng cách giới thiệu hai nhân vật chính, Liv và Ross, là bạn thân từ thuở nhỏ, đã lớn lên bên nhau tại một vùng biển đẹp ở Úc. Cả hai đều là những người mẹ đơn thân, có con trai đang trong độ tuổi trưởng thành. Liv có Ian, còn Ross có Tom. Tình bạn giữa Liv và Ross rất thân thiết, gần như không thể tách rời, và điều này cũng ảnh hưởng đến mối quan hệ giữa Ian và Tom khi hai cậu bé lớn lên coi nhau như anh em ruột. Bước ngoặt đến khi cả Ian và Tom đều phát triển những cảm xúc lãng mạn dành cho mẹ của người kia. Ban đầu, Ross và Ian là người bắt đầu mối quan hệ cấm kỵ này. Ross, dù đã ngoài 40, cảm nhận được sự hấp dẫn từ Ian, người thanh niên trẻ trung, quyến rũ. Khi Liv phát hiện ra, cô sốc nhưng cũng nhanh chóng bị cuốn vào một mối quan hệ tương tự với Tom. Thay vì lên án hay ngăn cản nhau, Liv và Ross chấp nhận tình cảnh phức tạp này, cho phép cả hai mối quan hệ diễn ra một cách bí mật trong nhiều năm. Những mối quan hệ này không chỉ là sự hấp dẫn về thể xác mà còn chứa đựng một sự ràng buộc tinh thần sâu sắc. Cả bốn người đều cảm thấy an toàn và trọn vẹn trong cái bong bóng của riêng họ, tách biệt khỏi những chuẩn mực xã hội. Tuy nhiên, khi Tom và Ian bắt đầu muốn tiến xa hơn và xây dựng gia đình riêng, những căng thẳng giữa họ và mẹ của người kia bắt đầu xuất hiện. Dần dần, những mối quan hệ bí mật này trở nên khó duy trì. Tom quyết định rời bỏ Rose để cưới một cô gái khác và cố gắng xây dựng một cuộc sống bình thường. Sự ra đi của Tom gây ra đau khổ cho Rose và cả nhóm, khiến mối quan hệ của họ ngày càng căng thẳng. Ian cũng đau khổ khi chứng kiến bạn mình ra đi, còn Liv thì cảm thấy lạc lõng vì không có được sự ổn định trong tình cảm của Ian. Cuối cùng, bộ phim khép lại khi Tom và Ian đã trưởng thành, và tình cảm giữa bốn người cũng dần nhạt phai. Liv và Rose quay trở lại cuộc sống độc thân và hai người con trai của họ cũng đã tìm được hướng đi riêng. Adore kết thúc một cách mở, không phán xét, nhưng cũng để lại trong lòng người xem những trăn trở về giới hạn của tình yêu và những giá trị đạo đức xã hội. Trong Adore, Anne Fontaine đã khéo léo xây dựng mối quan hệ phức tạp giữa Liv và Rod với con trai của người kia. Một chủ đề gần chạm ngưỡng loạn luân trong sự giằng xé giữa tình cảm mẹ con và tình yêu lãng mạn. Mối quan hệ phức tạp giữa hai cặp đôi trong phim tạo nên một bức tranh đầy tính thử thách về các khái niệm tình yêu và chuẩn mực đạo đức. Liv và Rod có một tình bạn bền chặt từ nhỏ. Sự gần gũi và phụ thuộc lẫn nhau giữa họ đã kéo dài đến khi họ đã có con, tạo ra một gia đình không chính thức với sự hòa quyện giữa hai thế hệ. Trong phim, không chỉ hai người phụ nữ mà cả hai chàng trai đều lớn lên trong một không gian chung, nơi cả bốn người gần như xem nhau là một gia đình. Điều này khiến cho ranh giới giữa mẹ và con, bạn bè và người yêu trở nên mờ nhạt. Khi tình cảm lãng mạn giữa họ xuất hiện, đó không chỉ là sự hấp dẫn, mà còn là sự an ủi trong vòng tay của những người mà họ đã tin tưởng và thân thuộc từ lâu. Rod và Liv dường như tìm thấy ở con trai của nhau những đặc điểm mà họ ngưỡng mộ nhưng lại không thể tìm thấy ở người đàn ông khác. Ian là người đàn ông trẻ trung, nhiệt huyết, còn Tom thì dịu dàng, ấm áp. Những phẩm chất này dường như đáp ứng một cách hoàn hảo cho Liv và Rod, người có lẽ đã khao khát một tình yêu mà họ không thể tìm thấy trong các mối quan hệ ngoài xã hội. Mối quan hệ này trở nên đáng tranh cãi vì sự lẫn lộn giữa tình mẹ con và tình yêu lãng mạn. Liv và Rod không chỉ là mẹ ruột của người yêu, nhưng họ đã chứng kiến hai chàng trai trưởng thành và trong một mức độ nào đó đã đóng vai trò người mẹ trong cuộc sống của nhau. Điều này dẫn đến một tình cảm phức tạp, nơi họ vừa yêu thương với tư cách một người mẹ, vừa bị thu hút với tư cách người yêu. Sự hòa quyện giữa tình mẫu tử và tình yêu tạo nên sự ràng buộc sâu sắc nhưng cũng đầy mâu thuẫn. Họ nhận ra sự phi lý của tình cảm này nhưng lại không thể cưỡng lại sự thoải mái và an toàn khi ở bên nhau. Trong phim, Liv và Rod cảm thấy họ có quyền sống trong bong bóng riêng của họ, tách biệt khỏi thế giới bên ngoài.
và quy chuẩn đạo đức của xã hội. Điều này càng làm cho họ thêm gắn bó với nhau như một gia đình nhỏ bí mật. Mặc dù ban đầu cả Lil và Rod đều cảm thấy hài lòng với mối quan hệ này, nhưng dần dần họ nhận ra rằng những mối tình không chính thống này không thể kéo dài. Khi Tom quyết định rời đi và kết hôn với một cô gái khác, mối quan hệ của họ bắt đầu rạn nứt. Sự tan vỡ này buộc các nhân vật phải đối diện thực tế với nhau, rằng mối quan hệ này dù có đẹp đẽ và gắn bó thế nào, vẫn không thể trở thành một điều bình thường trong xã hội. Rod và Lil cũng cảm thấy đau khổ khi phải chứng kiến các con của họ bước vào cuộc sống thực và lập gia đình, nơi mà họ không có vai trò trong đó. Ian và Tom dù yêu Liz và Rod, nhưng cũng cảm thấy bị gò bó, và họ muốn có một cuộc sống độc lập, không chỉ phụ thuộc vào những mối quan hệ đã rời xa chuẩn mực của xã hội. Diễn xuất của các diễn viên chính trong phim được đánh giá cao, nhờ sự tinh tế và chiều sâu nội tâm mà họ mang đến cho những nhân vật phức tạp. Naomi Watts thể hiện nhân vật Lil với sự khéo léo, truyền tải được nhiều sắc thái cảm xúc, từ một người mẹ dịu dàng đến một người tình lãng mạn. Lil trở thành người phụ nữ mạnh mẽ nhưng cũng dễ bị tổn thương, và Watts cũng thành công trong việc thể hiện sự giằng xé giữa cảm giác tội lỗi và đam mê của một người mẹ dành cho con trai của bản thân mình. Robin Wright mang đến một màn trình diễn đầy nội tâm và mạnh mẽ khi vào vai Rod, người bạn thân thiết của Lil. Khác với Lil, Rod là người có vẻ ngoài cứng rắn và dường như quyết đoán hơn, nhưng bên trong lại ẩn chứa nhiều nỗi đau và mâu thuẫn. Wright đặc biệt gây ấn tượng khi thể hiện cảm xúc phức tạp của Rod, vừa cảm thấy tội lỗi, vừa không thể ngăn cản bản thân trong mối quan hệ với Ian, con trai của Lil. Cách cô thể hiện từng ánh nhìn, cử chỉ khiến Rod trở thành một nhân vật có chiều sâu và rất thật. Xavier Samuel vào vai Ian, người con trai của Lil, và anh mang đến một diễn xuất thể hiện sự nhiệt huyết, bất chấp có phần nổi loạn của tuổi trẻ. Samuel khắc họa Ian như một người bị cuốn vào mối quan hệ với Rod, nhưng cũng thể hiện sự trưởng thành của nhân vật. Nhờ sự tự nhiên trong diễn xuất, Samuel khiến người xem dễ hiểu và cảm nhận được cảm xúc của Ian. James Fredville trong vai Tom, con trai của Rod, thể hiện nhân vật này như một người đàn ông nhạy cảm và có phần kín đáo. Fredville đặc biệt nổi bật trong những cảnh Tom cảm thấy bị ràng buộc bởi mối quan hệ này với Lil, và cách anh thể hiện nỗi đau khi phải chọn lựa giữa tình yêu và sự tự do. Tom có phần trầm tính và ít nói, nhưng Fredville đã dùng ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể để thể hiện tâm trạng phức tạp của nhân vật, giúp khán giả hiểu được chiều sâu của Tom. Nói chung, diễn xuất của các diễn viên trong Adore là một điểm sáng giúp bộ phim trở nên đặc sắc hơn, đặc biệt khi phải xử lý một kịch bản đầy thách thức và mâu thuẫn về đạo đức. Đây là một bộ phim phù hợp cho những ai muốn khám phá những chủ đề phức tạp và đối mặt với ranh giới đạo đức. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.